đến tìm phụ huynh để nói lý lẽ. Ngọc Trinh, em trai tôi bị ai đánh thành như vậy? Một người phụ nữ xinh đẹp đang hỏi vội vã. Cô chính là chị chồng tương lai của Ngọc Trinh. Chị Uyển Dung, là tôi đánh. Ngọc Trinh không một chút do dự, thừa nhận. Lời này vừa nói ra, tất cả mọi người có mặt đều chết lặng, đặc biệt là mẹ Tần Cối. Ánh mắt phức tạp lắm. Ngọc Trinh, hành động của cô như vậy chắc chắn có lý do. Đừng quên rằng cô và con trai tôi vẫn có hôn ước. Hôn ước gì? Tôi nhớ có hôn ước, nhưng con trai cô không chắc đã nhớ. Chuyện thế này, hôm nay tôi định mời Tần Cối đi ăn, nhân tiện còn đưa theo một vài chị em, nhưng tôi không ngờ là Tần Cối đã uống quá nhiều, thậm chí còn động tay động chân với chị em của tôi trước mặt tôi. Nếu không có 4-5 chị em đang có mặt, cậu ta đã bắt nạt họ. Chị Uyển Dung, chị nói xem tôi có nên đánh anh ta không? Chị ơi, đừng nghe con chó cái này nói nhảm. Sự việc hoàn toàn không phải như cô ta nói. Em đã bị cô ta tính kế. Nói sao bây giờ? Nghe thật khó chịu. Ngọc Trinh là vị hôn thê chưa cưới của em. Ngay lập tức, Tần Uyển Dung liếc mắt một cái đầy ác cảm về Tần Cối. Không ai ngờ rằng Ngọc Trinh lại tát mặt Tần Cối giữa đám đông. Tần Cối, tôi để cho mặt dày của anh nhớ kỹ, sau này đừng nói chuyện thô tục như vậy. Chú Tần, tát một cái như vậy không sai chứ? Bố Tần nhíu mày, trầm mặt nói, đánh hay lắm. Tần Cối, con cũng là người có học thức cao. Sao anh nói mất lịch sự như vậy? Nói về người khác cũng được, nhưng Ngọc Trinh là vợ chưa cưới của con, làm sao con có thể mắng cô ấy như vậy? Sau này đừng để bố nghe con nói những lời không hay. Hãy xem bố sẽ làm sao với con. Mặt bà Tần cũng trắng bệch rồi, rõ ràng là bà đã nén một bụng giận. Tần Cối, em vừa nói là em đã bị ai tính kế. Tần Cối kể lại toàn bộ sự việc. Lông mày liễu của Tần Uyển Dung dựng đứng. Các thành viên gia đình Tần đang suy nghĩ. Không cần nói, họ chắc chắn tin Tần Cối. Tần Cối, nói như vậy có nghĩa là tôi đang nói dối à? Vậy thì, Hoàng Kiều là người liên quan, hãy để cô ta nói. Anh có đụng chạm vào cô ta không? Hoàng Kiều đừng sợ, dù đây là nhà Tần, nhưng chú Tần và họ đều là người có lý lẽ, sẽ không làm khó bạn đâu. Ông Tần, Ngọc Trinh nói đúng. Tần Cối uống rượu say, muốn sờ ngực tôi không đồng ý với anh ta nên anh ta đã bạo hành tôi. May mà lúc đó Ngọc Trinh có mặt, nếu không tôi đã bị con thú cưỡng hiếp. Hoàng Kiều, cô vu khống tôi, cô đang làm hỏng hình ảnh của tôi sẽ không tha cho cô đâu. Tần Cối nổi điên như sấm. Sau khi nói xong, anh ta muốn đánh Hoàng Kiều. Khuôn mặt của Hoàng Kiều trắng bệch, cô ấy nhanh chóng trốn sau Ngọc Trinh. Kích động là biểu hiện của chột dạ. Nếu anh không sàm sỡ Hoàng Kiều, thì anh tức giận vì điều gì? Tần Cối, tôi nói cho anh biết, đừng nghĩ rằng đây là lãnh địa của gia đình Tần. Anh không thể muốn làm gì là làm, mọi người đều biết lý lẽ. Tần Cối, tôi không có lỗi với anh. Tại sao anh lại muốn làm nhục tôi? Tôi xin anh, hãy tha cho tôi. Ngọc Trinh và Hoàng Kiều cùng hát một bài. Hai cô gái đã tạo nên một vở kịch. Các khán giả đều đang tập trung. Khuôn mặt của họ rất khó coi. Ông Tần có khuôn mặt lạnh lùng. Ông ta đi thẳng đến trước mặt Tần Cối. Đồ vô liêm sỉ, anh đã làm mất mặt gia đình họ Tần. Mẹ của Tần Cối vội chạy đến và ngăn cản ông Tần, bảo vệ con trai không bị đánh. Ông đánh con trai làm gì? Ông không thấy con trai đã bị thương à? Tôi không tin. Con trai tôi không phải là người như họ nói. Cô à, ý cô là chúng tôi vu cáo con trai cô à? Tôi chỉ nói con trai tôi không đê tiện hạ lưu như vậy. Vậy anh ấy cao quý lắm à? Hi hi, đây là câu chuyện cười hay nhất tôi nghe trong năm nay. Tối qua khi tôi đến tìm con trai cô, anh ấy đang chơi đùa với mấy cô gái không biết xấu hổ. Giờ nhớ lại tôi cảm thấy ghê tởm. Tôi không có Ngọc Trinh. Cô nói huyên thuyên. Tôi nói huyên thuyên à? Lúc đó không chỉ có mình tôi đâu. Lúc đó Võ Tòng cũng thấy. Anh ấy có thể làm chứng, những gì Ngọc Trinh nói đều là thật. Tôi đã chứng kiến sự việc này bằng mắt mình. Cậu là ai mà có quyền nói chuyện ở đây? Cút ra khỏi đây. Mẹ của Tần Cối ngay lập tức hét lên với tôi. Bố của Tần Cối cũng lạnh lùng nhìn tôi. Tần Uyển Dung cũng nhìn tôi một cái. Nói về thằng chó này, có nước gì có thể giết chết nó. Thật không ngờ, hắn ta đã cắm sừng con, hắn ta đã ngủ với Ngọc Trinh. Lời này vừa mới nói ra, chắc chắn một hòn đá khuấy động ngàn sóng. Cả phòng khách dường như đầy mùi của sự tức giận. Hắn đã cắm sừng con. Ngọc Trinh. Ngọc Trinh, cô là con dâu chưa chính thức của gia đình Tần. Cô lại đi ngoại tình. Cô đã nghĩ đến danh dự của gia đình Tần chưa? Nếu con trai cô có thể đi ngoại tình, thì tại sao tôi không thể đi với người khác? Mẹ anh ta hừ không thể nói nên lời. Tần Uyển Dung liền bảo bà Tần, mẹ ngồi xuống, đừng tức giận. Tôi không thể nuốt trôi cục tức này. Người đâu? Đập nát nó cho tôi. Không lâu sau, một vài người đàn ông mạnh mẽ lao vào từ cửa, sẵn sàng đấm đá, xoa tay chuẩn bị động thủ. Ai dám động vào anh ta? Ngọc Trinh, cho đến bây giờ cô vẫn muốn bảo vệ tên khốn đó. Mở đi, đây là nhà Tần, con đứng đó làm gì? Hành động liền. Tần Cối hung mắt, giận dữ như sấm, không chịu nói chuyện, ngay lập tức đứng trước tôi, như gà mẹ bảo vệ gà con. Cô ấy bảo vệ tôi trả tiền để thuê các anh, đó là để bảo vệ an ninh gia đình nhà Tần, không phải để các anh đánh nhau giết nhau. Tất cả các anh ra khỏi đây. Sự uy quyền của ông Tần làm người ta sợ hãi. Những gã đàn ông mạnh mẽ kia đã lẻn ra khỏi đây. Ngọc Trinh, hôn ước giữa cô và Tần Cối đã được định sẵn từ rất lâu. Mệnh lệnh của cha mẹ, lời hứa hôn là không thể đùa giỡn, nhưng mối quan hệ giữa các người ngày càng căng thẳng. Làm sao để giải quyết vấn đề này? Nếu tin đồn lan ra, người khác sẽ chế nhạo gia đình chúng ta. Hủy hôn, tôi muốn hủy hôn. Tôi không muốn mang danh xấu cả đời. Con nói gì? Tần Cối sợ hãi co rúm cổ.
nhỏ giọng thì thầm, đó là một đôi giày rách. Cầm miệng, ông Tần lại nổi cơn giận, sau đó, ông lại giơ tay lên. Tân Huyền Dung cố gắng khuyên, nói, cha, Tần Cối không hiểu chuyện. Xin cha đừng tức giận, đừng cùng nó tranh cãi. Tần Cối, em nói ít lại, còn chưa đủ hỗn loạn à? Tần Cối nghiêng cổ, bày ra một tư thế không cam lòng. Chú Tần, chú cũng nghe rồi đấy, Tần Cối hoàn toàn không thích tôi, và chúng tôi không có tình cảm với nhau. Quả dưa ép không ngọt, thà sống khổ suốt đời, không bằng thả lòng nhau, cho nhau tự do. Người cha đang lúng túng, mẹ của Tần Cối lại lạnh lùng, hừ một tiếng, hủy hôn thì hủy hôn. Con trai tôi cũng không phải không tìm được vợ, tại sao phải treo cổ trên một cái cây? Hơn nữa, con trai tôi đẹp trai như vậy, có rất nhiều cô gái thích con tôi. Ý của ba Tần vẫn là nói rằng Ngọc Trinh không xứng với Tần Cối. Hôn ước không phải đùa giỡn, vẫn cần suy nghĩ kỹ lưỡng. Ngọc Trinh, Tần Cối, tôi nghĩ rằng cả hai đang tức giận, không bằng hãy bình tĩnh trước. Sau một thời gian, chúng ta sẽ nói chuyện về vấn đề này. Bố đừng khuyên con nữa, con vẫn nói câu đó. Con, Tần Cối, không thể làm việc xấu. Ai là người xấu lòng, ai trong lòng hiểu rõ. Vậy thì nói nhiều cũng vô ích. Hủy hôn thì vẫn phải viết một cái gì đó, cần bút mực giấy tờ, miệng nói không có bằng chứng. Tần Cối lạnh lùng hừ một tiếng, không đáng một lời, như thể tôi sẽ hối hận vậy. Bây giờ viết giấy hủy hôn. Thái độ của Tần Cối quả quyết, Ngọc Trinh chắc chắn sẽ hối hận. Dù ông Tần có một số lo lắng, nhưng trong tình huống hiện tại, ông ta cũng không còn cách nào khác. Cuối cùng, chỉ có thể để cho Tần Cối và Ngọc Trinh viết giấy hủy hôn và ký tên của cả hai, mỗi người giữ một bản. Một cuộc hôn nhân tốt đẹp, làm sao lại trở thành tình hình như ngày hôm nay? Ồ, Tần Cối kia, đã muộn rồi. Vậy chúng tôi sẽ không làm phiền nữa. Võ Tòng, Hoàng Kiều, chúng ta đi. Người vui nhất chính là Ngọc Trinh, cuối cùng đã hủy hôn với Tần Cối. Sau đó, Ngọc Trinh lái xe đưa tôi về. Trên khuôn mặt xinh đẹp của Ngọc Trinh không thể che giấu được niềm vui. Từ hôm nay trở đi, cuối cùng em cũng được tự do. Võ Tòng, việc này không thể thiếu công lao của anh. Muốn gì thì nói, em sẽ cố gắng đáp ứng. Công chúa này sẽ cố gắng thỏa mãn anh. Anh có công lao gì? Hay là em thông minh? Chỉ một thủ đoạn nhỏ, Tần Cối đã hủy bỏ hôn ước. Em rất giỏi. Thật sự, hôm nay cuối cùng đã giải quyết một việc lớn. Nếu không có sự hợp tác của anh, Tần Cối chắc chắn sẽ không đồng ý hủy hôn. Ngô gia chỉ có một đứa con gái, nói thẳng ra, chẳng phải nhà Tần thèm tài sản của nhà họ Ngô chúng tôi sao? Anh đã giúp em nhiều, em phải cảm ơn anh. Hay là như vậy đi, em mời anh đi uống rượu. Ngọc Trinh nhìn tôi mỉm cười. Tôi bỗng nhiên nhớ lại sự việc bị cô ấy chuốc say vào đêm đó. Tôi vội vàng vẫy tay nói không cần, không cần. Bây giờ chúng ta là bạn trai và bạn gái. Chỉ cần anh muốn, em sẽ đáp ứng tất cả các yêu cầu của anh. Điều này không phải là chuyện thường tình giữa các cặp đôi sao? Dù Ngọc Trinh nói nhẹ nhàng, nhưng nếu thực sự có chuyện gì xảy ra với cô ta, tôi đoán tôi sẽ có kết cục rất thảm hại. Tôi không có suy nghĩ đó. Hãy lái xe cẩn thận. Chắc anh yêu ngại ngùng nè. Sáng hôm sau, tôi có cuộc gọi đến, là một số lạ. Khi tôi nghe thấy giọng nói của nhà họ Ngô. Đó là Võ Tòng phải không? Tôi là cha của Ngọc Trinh. Cậu có thời gian không? Tôi muốn gặp cậu một lần để nói chuyện cho rõ ràng.